đi Ấn Độ, bẩn lắm. Mình cứ ăn thôi. Không an toàn đâu. Ồn ào kinh khủng. Đó là những gì mình nghe, nhưng mà trăm nghe thì không bằng một thấy. Mình phải tự đi để tìm ra trải nghiệm và sự thật của riêng mình. Chào mừng các bạn đã đến với vlog Khánh Vy lần đầu Vivu Ấn Độ. Let's get started. Đi Ấn Độ, nó là đến Ấn Độ. Very good. Cho một game 5 chấm. 5 chấm. Một game 5 chấm. Độ đẹp trai, đẹp trai, đẹp trai. Con tròn à. Các bạn nhí. Cảm ơn bố yêu. तुरंत विमान कंडक्टर को बताया करेगा पावर बैंक कर लिथियम बैटरी से नो वही Đi qua 5 tiếng. Bây giờ mình đã lên xe buýt và đây là đường phố của Ấn Độ. Chúng mình bây giờ sẽ về khách sạn. Trời đây rất là lạnh, lạnh hơn mình nghĩ. Ở đây chắc tầm khoảng 7-8 độ thôi. Ngồi cạnh mình là hai sư cô đang học ở đây. Lần đầu tiên đặt chân đến Ấn Độ. Yay! Ngày đầu tiên tại New Delhi. Thở để với hai bạn. Đây là trai tài gái giỏi đây. Your name, Mark? My name is V. Are you here? Yeah. Oh, great. You from Vietnam, yeah? Yeah, bye bye. I gotta go now. Bye bye. Have a good day. Good morning. Bây giờ chúng mình sẽ lên xe buýt để di chuyển tới bảo tàng quốc gia New Delhi. Hôm nay mình sẽ đưa mọi người đến một nơi lưu giữ tới 5.000 năm lịch sử nha. Chào mừng các bạn đến với Bảo tàng Quốc gia New Delhi với hơn 200.000 cổ vật cực kỳ phong phú. Đi mỏi chân cả ngày chắc cũng không hết luôn ấy. Thế nhưng với những ai mong muốn tìm về cội nguồn tâm linh thì trái tim của bảo tàng lại nằm ở một khu vực tĩnh lặng hơn rất nhiều, trong một căn phòng nho nhỏ thôi. Đó là phòng trưng bày xá lợi của Đức Phật, một nhân vật lịch sử có sức ảnh hưởng vô cùng lớn lao. Không chỉ là một quốc bảo của Ấn Độ, đây thực sự là một di sản quý báu của cả nhân loại. Ngay lúc này thì xung quanh mình đang có rất nhiều phái đoàn quốc tế đến đây. Người thì thiền hành, người thì tĩnh tâm, người thì tìm hiểu thêm về những lát cắt của lịch sử. Không khí thì trang nghiêm và mang một nguồn năng lượng mát lành vô cùng. Nó là đến Ấn Độ. Không biết là nước thứ mấy mà nó là đã được đặt chân tới rồi, nhưng mà mình cảm thấy rất là vui. Chúng mình đang đi dạo trên đường phố của New Delhi. Anh ơi! Anh ơi! Chúng mình đang đi dạo trên đường phố của New Delhi. Hôm qua em lên máy bay, sau em có gặp một cái bạn du học sinh ở đây 2 năm. Cái bạn ấy còn nói là đến cái khu vực này là người Ấn sẽ rất là hay nhìn mình. Tức là ở càng mà lên phía Bắc thì người Ấn sẽ rất là hay nhìn người nước ngoài. Đây là hộp snack của mình. Mình đói quá nên là mình sẽ ăn một miếng bánh Oreo. Mình rất là thích ăn Oreo mà phải bẻ đôi ra như này nhưng mà mình ngon. Và mình cho các bạn xem khung cảnh. Để mình cho các bạn xem khung cảnh nhá. Đợi lên máy bay thì mình đang nằm nghiêng. Ở đây có giếng nằm siêu đã. Sau gần 2 tiếng bay thì chúng mình đã từ New Delhi tới Bodh Gaya. Chào, chúng ta đang ở đâu đây ạ? Bodh Gaya. Nó là tới Ấn Độ. Đây là chiếc xe mà chúng tớ sẽ di chuyển tới tu viện, nơi mà chúng tớ sẽ ở trong những ngày sắp tới.
Bữa ăn đầu tiên tại Thư viện rất ngon. Hi, xin chào. Hi, hello. Xin Namaste. chào. Namaste. Xin chào. You're in Bodhgaya City right Very now. cold. Yeah, it's very cold. It's like Yeah. 7 degrees. Maybe stay like this. Right here is Nitit. He lives here and he's gonna be my tour guide. Oh, wow. What the feeling in come to here? What is, Feeling? yeah. I feel really safe. Okay. Yeah, it's really peaceful. Ở đây thì mọi người đi chủ yếu với phương tiện là tuk tuk. Bây giờ chúng mình đã đến chợ đêm tại Bodhgaya. Thời tiết bây giờ thì đang khá là lạnh. Hà Nội khi mà bước vào đợt rét thì cái cảm giác đấy là như thế này ở đây. Yeah, this is kurti. Scooty. Yeah. How much? This one? Yeah. This one Morgan 500. 500. Morgan 500. Một cái 500. Oh, you know Vietnamese. Yeah. Oh, 500 rupee. This one. This one Morgan 500. Morgan 500. Morgan 500. Một cái 500. This one 400. 400. Oh my god. Wow, I look cool. So, also. Wow. Look inside. Okay. Indian beautiful. Wow. Very good. I like it a lot. Whoa. Wow, great. Wow. How to say Sally is beautiful? Most sundar sari. Mosunda Sally. Nati just picked me a very beautiful Sally. Hi. Oh, it dropped. It dropped. Okay. Can you hold me? Sorry. Okay. And Nati suggests that we can wear Sally to go for a walk. Ok, chúng ta hãy cùng đi khám phá xem là tại chợ đêm đây thì có những gì. Em đẹp gái lắm. Em đẹp gái lắm. Xinh đẹp. Xinh đẹp đúng không? Xinh Em đẹp. đẹp gái lắm. But we are the same age, so you say mày đẹp vãi. Mày đẹp vãi. Mày đẹp vãi. Mày đẹp vãi. Đúng rồi. Namaste. I'm V. You are? Ria, Ria. B, Charan, Sia, Happy, happy. happy, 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 happy. How we can do like this? Ando. Ando, Yêu. Yo, Việt Nam. Vietnam, Việt Nam. Vietnam, Việt Nam. Vietnam, Yêu. Yo, Ando. Ando. Chúng mình cũng đã mua được một cái khăn này và bây giờ thì mọi người đã trên đường về hết. Và bây giờ thì mình và Niti sẽ đi trả bộ Sally này. Em right? Okay. Is enough for them, right? Yeah, enough. Mình phải nhờ Niti đeo cặp cho mình. Phải một. करो भाई. Thank you. बिट्टू पाल लेके आना 2-3 यार. Let's go. Xin chào buổi sáng. Ngày hôm nay sẽ là một ngày mà chúng tôi có rất là nhiều lịch trình. Tashidele. Vâng, tới đây mình sẽ nói là Tashidele như là một lời chào và bày tỏ sự trân trọng. Tashidele. Good morning. Và chúng mình thì cũng được các anh, các chị, các cô, các chú chuẩn bị cho đồ ăn sáng, đồ ăn trưa, đồ ăn tối rất là thơm ngon. Oh, it's a local market. Bây giờ thì mình đang thử món nước dừa, quả dừa tươi ngay tại vệ đường thôi. Vị nó không phải quá ngọt, nhưng mà nó uống rất là thanh mát. 70 rupee cho một quả dừa này. It's cheap. Really cheap. Acha, acha. अच्छा बहुत अच्छा Bon acha. yeah
Đây là bánh Pani Puri, món ăn vặt nổi tiếng của Ấn Độ và cũng là món ăn vặt yêu thích của Nitish. Linh hồn của món ăn là chiếc vỏ bánh được chiên vàng ươm, giòn rụm và rỗng ruột. Cách ăn cũng rất là nghệ nha. Người bán sẽ khéo léo ấn nhẹ tạo thành một lỗ nhỏ, quết sốt rồi nhanh tay múc phần nước cốt đặc biệt từ cái thau inox này cho ngập đầy lòng bánh. Việc của tụi mình bây giờ chỉ là bỏ tọt vào miệng, nhai rộp rộp và cảm nhận hương vị bùng nổ thôi. Everything? Cái vị nó cũng khá là giống một cái bánh. Tôi đang bị lắc, tôi đang bị lắc, tôi đang bị lắc, đang chết. I mean, I'm not familiar with this, but it's fine. It's good. Có vị hành, có vị một chút cà ri. Squala Putura. Squala Putura. Quán này đông người lắm. People are eating. Like a lot of people here. You picked a good restaurant. You picked a good restaurant. Cái tip chỉ mình ăn đó là món này. Đừng ngại tay bẩn hay gì hết. Mình cứ ăn thôi. Có ăn là ngon rồi. Ăn bằng tay. Theo như mình tìm hiểu thì người Ấn Độ chỉ dùng tay phải khi ăn bốc bởi vì tay trái có thể được coi là không sạch sẽ, có thể thường dùng cho việc vệ sinh cá nhân. Mình thì sẽ không để thức ăn chạm vào lòng bàn tay. Người ăn bốc một cách chuyên nghiệp thì sẽ chỉ dùng các đầu ngón tay để đưa thức ăn vào miệng một cách gọn gàng, không để dính lem nhem lên cả bàn tay. Mình thấy đây là một trải nghiệm ăn uống có đủ trọn vẹn của các giác quan, không chỉ ngửi thấy mùi thơm, nhìn thấy màu sắc, nếm được vị mà còn được chạm vào thức ăn nữa. Ở đây thì có một chỗ để rửa tay mọi người ạ. Và mọi người chỉ rửa tay bằng nước thôi nha. Ok, một trải nghiệm khá là thú vị. Bây giờ thì chúng mình sẽ quay trở về. Like, well, take with you? Okay. Okay. Hi. Hi. 나를 봐봐 my craze 조금 더 망설이지마 Alright I don't want a best friend 너도 나와 같은 맘이야 Waiting to get there What's your name? Lucky. Lucky? Yeah. Today I'm lucky to be here and I met Lucky. Oh, how old are you? 21. 21? Yeah. Younger brother? Yeah, sister. Ở đây mọi người rất là hay gọi nhau là brother và sister á. 우리 저번에 서버에네 얼마 때문에 이거 진짜 나 서버에 나가고 네. Do you want to be in? Việt Nam xinh xinh. Độ đẹp trai, đẹp trai, đẹp trai. From here 5 mountain. Five mountains? 5 mountain. Okay. Linthu. Nindu, okay. Linthu means Buddhist, only Buddhist. Yes. And first Ananda cave, second Sariputra, third Mugliana, fourth Mahakasapa, and Linthu. Yes. And look like eagle. Anand, Salefak, Mahakajik, Moglin, Dilalinthu. Wow! They, You know Vietnamese? hey, I know Vietnamese, Thailand, Korea, Japan, Sri Lanka, Wow! Hong Kong, China, little. 800 ruby một quả này. 800 ruby một quả này á? 1 cân, quên, sorry. 1 kilo. Hết rồi. Can I try? Thô lô thô. Ồ, ngon. Ôi ngon. Ngon lịm luôn anh ơi. Vị ngọt chua nhẹ nhưng mà rất dễ chịu luôn. À. Quả cân này. Ôi, thanh mát quá. Tức rồi sao? Anh lại tưởng nó đang nói chuyện với anh cơ. Sau anh nhìn thấy cái máy đó thôi anh ấy. Ý là nó cũng không ngon tới cái độ đấy nhưng mà mình cứ làm như thế theo thói quen. Bạn rửa hơi mãi cứ thẳng thế. It's Indian time. आप कैसे हैं? आप कैसे हैं? How are you? आप कैसे हैं? आप बहुत सुंदर. You very beautiful. आप बहुत सुंदर. आप बहुत सुंदर. आप बहुत सुंदर. Yeah, very beautiful.
Yes. Abi Mejara. Nalanda. Nalanda. Oh, this is very good. Yeah, how are Really? you? Indian girl. Pyara. Piara. Pyara. Mẹ Bijara. Không Nalanda. This is very good. Yeah. Oh, that's cha. Tôi học tiếng Ấn kết thúc bởi vì tiếng Ấn rất khó và mình không học được. Hơn 500 năm trước khi Đại học Oxford thành lập và hơn 600 năm trước khi Đại học Cambridge ra đời thì ngay tại vùng đất Bihar, Ấn Độ đã có một ngôi trường đại học với quy mô không tưởng, và đây chính là một ngôi trường đại học quốc tế với rất nhiều các du học sinh. Nalanda. Tại Nalanda, kinh đô của trí thức. Một đoàn học sinh đang đến tham quan Đại học Nalanda. Đây là phòng học của các vị ngày xưa, cái trần rất là cao, rất là thoáng. Đứng trong đây để mình xin một chút vía học tập, vía trí tuệ từ các vị. Lý do sống, cái là purpose, cái sứ mệnh của mình, xong mình gắn cùng vào trong một tập thể, một tổ chức, thì như vậy mà mới tạo một sức mạnh, chứ không phải mỗi cá nhân hóa được. Làm như thế nào để người trẻ tìm ra được lý tưởng sống? Đầu tiên đó là tránh xa kẻ dữ, tránh xa những cái điều xấu, gọi là dữ, những cái nghiện ngập, những cái mà nghe thông tin sai lệch, những cái tiêu cực, hoặc là những cái con người kéo mình ra khỏi những cái tốt. Thì bước 1 là tránh ra kẻ dữ. Hello. Namaste. Namaste. Sundar. Sundar. Acha. Acha. Oh, Sundar. Young and Sundar. Xin chào. Namaste. Namaste. Doctor. Beautiful doctor. Sunday. Beautiful mother. Beautiful us. How old are you? I'm 21. 21. Wow. I'm not 25. Okay. But you're a college student? Yeah. Where are you studying? Mumbai. Mumbai. Okay, enjoy. Kashmir mọi người ạ. Tell me why Kashmir is expensive. It takes long time to make. A lot of Vietnamese people come here. There are lots of. Quá, mình định đi về rồi mà ông bảo thôi không xem. Cái câu chuyện là rất là đáng yêu bởi vì là ba chị em mình thì đi mua thảm và chúng mình chưa hỏi giá thì cũng quyết chốt thôi. Nhưng ai ngờ nó đắt quá, một cái thảm 160 triệu lận. Đấy, bọn mình đã quyết định về và bác ấy vẫn quyết định là phải giới thiệu bằng được cho mình khăn, và bọn mình không định mua khăn lúc đấy nữa. Ai ngờ bác ấy đã chốt đơn thành công. Say chốt đơn. Shut down. Chốt đơn. Shut down. Chốt đơn. Because money is not big thing. Money comes, money goes. Because I have big heart, no problem. Yes. Okay, bye bye. Take care. Bye bye Kashmir. The Kashmir shop in Bodh Gaya. Okay, I go here. Bye bye. See ya. Bạn có tin là có một nơi mà chỉ cần bước qua cánh cổng thì những áp lực trong đầu bạn đột ngột được dịu lại không? Mình trước cũng không tin cho lắm cho tới khi mình được đặt chân tới nơi này. Và cả nhà ta hãy cùng khám phá Bồ Đề Đạo Tràng Bodh Gaya, di sản thế giới được UNESCO công nhận tại Ấn Độ nha. Xin chào. I'm from India. Oh, you're from India. Yeah. Great. I speak little bit Vietnamese. Oh. Yeah. We have a lot of people that are wearing sari here. Sari we tried yesterday and they're really beautiful. And then we also have a lot of monks from different countries. They're coming here to practice meditation, to practice reading mantra. When you come to here, you come again. We'll listen good. That's right. Yeah. You feel good, right? Yeah. I feel really good. I feel like I'm recharged. Okay. Và đúng như Nitish nói thì mình đã đến đây rất nhiều lần trong chuyến đi này, và cứ đến đây là tâm trí mình được dịu lại một cách kỳ diệu hay cực. Lần thứ 2 vào đây thì mình đã khóc rất nhiều bởi vì nơi này năng lượng quá mạnh mà. Mình khóc nhiều tới độ là mắt mình sưng húp cả lên nên là mình đã đeo khẩu trang. Kiểu nước mũi nó cứ chảy tùm lum ấy, giấy không thấm kịp nên là mình đeo khẩu trang ấy. Ôi, nghe hơi ghê nhưng mà lúc đấy biết sao được. Ngài có chia sẻ rằng là thầy Tuệ Đức của chúng ta thì cũng là một người bạn thân thiết của Ngài, và Pema cũng như thế. Và đặc biệt là Ngài rất là quý và tôn trọng một điểm của thầy Tuệ Đức nhà mình, đó là thầy rất là thanh tịnh và thầy rất là chân thật. Bỏ qua mọi yếu tố tâm linh thì tại sao đứng ở đây chúng ta lại cảm thấy bình yên đến như thế?
Đầu tiên đó là tần số của sự tĩnh lặng. Năng lượng của Bồ Đề Đạo Tràng thì không hẳn nằm ở cấu tạo địa lý của đất mà nằm ở năng lượng của sự huân tập. Các bạn cùng hình dung với mình nhé. Trong suốt hơn 2.500 qua thì mảnh đất này đã đón nhận biết bao nhiêu dấu chân của những người tu tập, tu hành, buông xả và khối lượng thiện nghiệp bao gồm những ý nghĩ tốt, lời nói hiền hòa, hành động chánh niệm, tập trung, từ tốn, khiêm cung được gieo xuống mảnh đất này mỗi ngày là một con số khổng lồ. Và khi chúng ta bước vào một không gian được tắm trong tần số của những điều như vậy liên tục suốt mấy ngàn năm thì tâm trí mệt mỏi của chúng ta sẽ tự động được thanh lọc. Giống như việc mà chúng ta bước vào một thư viện ấy thì tự nhiên mình sẽ muốn đọc sách, nói khẽ và học tập. Cũng như vậy, bước vào Bồ Đề Đạo Tràng thì cái trường năng lượng chánh niệm này do con người tạo ra sẽ tự động làm dịu đi những xáo động bên trong mình. Thứ hai là trạng thái sóng não alpha. Tiếng tụng niệm đều đặn dễ dàng đưa não bộ vào một trạng thái thư giãn sâu nhưng mà cực kỳ tỉnh táo. Mình được thực hành đọc ngôn ngữ Pali vừa là cơ hội để mình luyện tập ngoại ngữ đã được học, vừa là lúc mình rèn luyện sự tập trung tuyệt đối vào thời điểm lúc đó. Cảm giác siêu đã nha. Mình đọc đâu đó khi bước vào khu vực này của tháp và cả khu vực này luôn thì não bộ của con người có xu hướng chuyển từ sóng beta là lo âu tính toán sang sóng alpha là thư giãn, thiền định sâu và rất tập trung. Không hẳn là mê tín mà đây là sự cộng hưởng của năng lượng gốc ở đây và những người tới đây nữa. Watching, just looking around. Yeah. Your blessing here. Blessing? Blessing here, medicine, okay? Oh, thank you. What is this? Menduk, Jinlok. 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 Do you want to try? I don't know. It's blessing. I haven't tried. I think it's okay. Họ cho những cái viên này và bây giờ mình sẽ thử. Sorry. Wow. Wow. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi dạo đường phố tại Bodh Gaya. Ở đây mình thấy là có những cái phương tiện như là xe túc túc rất là nhiều này, rồi là xe máy này. Các tiệm bán hàng thì khá là giống Việt Nam của chúng ta. Dễ thương không? Hello. Hi everyone. Oh. Hi. Fast food. The fast food. Oh. Ở tầm khoảng một tuần trước thì ở đây khá là mưa và trời lạnh. Nhưng bây giờ thì trời rất là nắng, bầu trời xanh, ấm áp, không quá lạnh nữa. Quá là may mắn. Chúng ta đi sâu vào hẻm. Ở đây là nơi sinh sống của một số người dân. Namaste. Hello, namaste. Quảng cáo một tí cho công ty của mình. I would like to say a great appreciation to you for all your support. I would like to see you again in Vietnam. Tiếng cảm ơn được trộn vào hòa lẫn vào tiếng xe cộ, còi búng chiêu búng chim. Make up chậm lắm. Ê, không phải make up đậm luôn đi mọi người. Không, đây má hồng, chống nắng má hồng và một chút ấy thôi, son thôi. Rồi. Các loại rau củ quả đấy rất là ngon. Đây là món cơm chiên rau trắng. Oh guys, guess her age. Mọi người đoán tuổi của cô đi ạ. Lúc đầu mình gọi là chị và mình rất bất ngờ khi cô 49 tuổi. What is your secret? What is your secret? Secret, fresh air, and fresh water, mountains, river from Bhutan. Okay, Of course, happiness. Happiness. Happiness keeps you young.
Happiest country in the world. Yes. Bhutan. Yes. Her smiling. Oh, sorry. No. Yeah, you look more beautiful. Thank you. I have 2 children. Yeah. And 23 and 19. So like I'm almost the same age with your daughter. Yes. Oh, mom, hi mom. So do you have any advice or story for the young people how to be happy? Okay, as a Bhutanese, we live very simple. Yes? Yes, we live a simple life. We grow up in a very humble atmosphere. So to be happy, you have to balance your life, not have too much expectation and go with the flow. You don't need to be rich to help many people, and your intention should be very pure. Yeah. As long as your intentions is pure, and then things work out. So that's the secret to my happiness. Wow. Everything has time, timing. Yeah. And then my late father used to say, help as many people as you can. Like along with helping others, your problems, your work, everything is solved. Yeah, that's right. Automatically, because the intention is good, so you're helping someone, and then And the success will come, and you will use that success to help others as well all your life. Great, amazing. How to say thank you in your language? Kadinche. Kadinche. Kadinche la. Paraji. You all have the same smile. She has a nice Mother and daughter. and she has a good teeth. Yeah, you too. Yeah, no. Yes. She asked, are we related? Yeah, past life. Past life, I maybe? believe, we all meet because of our past life karma. Maybe, of course. I do believe that. Like His Holiness Dalai Lama, 7 billion people. You can't meet everybody. Okay, so are you happy? I'm very happy. How to be happy? Happy is like if you do something good and help for other, then inner is automatically comes to happiness. Yes. And yourself also think good. Think good. Yeah. What should we think? Maybe when you wake up and think to what you benefit for other. So what we young people can do? Especially don't be expect too much and don't be run. No need to run so fast. And you have to wait for the right time. So everything comes to on right time. Best thing is like a new generation should follow parents' advice. Yes. That's very important. Parents' advice. What is your tip to be happy and peaceful? Forget BBA and now. Everything fast also I never think future. How do you deal with difficulty? I never have any difficulty. It's all about the mindset. Thank you very much. Nó là Việt Nam. Đặc biệt hôm nay thấy rất là vui bởi vì Khánh Vi đã đưa đến hình ảnh của chiếc nón truyền thống của Việt Nam, điều vô cùng tuyệt vời. Và chiếc nón này đã được ngài trưởng lão Mano trụ trì thánh tích Bồ Đề Đạo Tràng. Ngài rất là trân trọng. Vietnamese traditional hat we brought from Vietnam to India. Yes, Vietnam. This is a box of a lot of Vietnamese foods and ingredients for you. We have tea. We have some ginger, really good for your health. Thank you. Yes. Vietnam has a lot of healthy food. Yes. And we Bhutan, we have like organic. Organic. So come try. Thank you so much. Thank you. Thank you. Hope so you enjoy it. Yeah. And Bhutanese are really handsome and beautiful because it comes from the heart. Hi. Pretty. Quay trở lại với câu chuyện năng lượng tại Bồ Đề Đạo Tràng, đây không phải là truyền thuyết, không phải là cổ tích mà là câu chuyện lịch sử về một nhân vật có thật đã tạo ra những thay đổi vô cùng lớn. Hơn 2.500 năm trước, tại chính nơi này có một câu chuyện lịch sử hoàn toàn có thật. Thái tử Siddhartha Gautama sau khi tận mắt chứng kiến những quy luật nghiệt ngã như là già đi, bệnh tật, cái chết và sự an lạc của một bậc tu hành, ngài đã quyết định rời bỏ hoàng cung, cung vàng điện ngọc để đi tìm câu trả lời cho nỗi khổ của nhân loại. Và sau những năm tháng tu hành khổ hạnh không thành thì ngài đã quyết định thiền định dưới gốc cây bồ đề này và cuối cùng cũng đã đạt được sự thấu suốt về quy luật vận hành của vạn vật. Và bây giờ thì chúng ta thường hay gọi ngài với một cái tên thân quen hơn, đó là Phật Thích Ca Mâu Ni hay là Phật Buddha.
thì có 7 vị trí tương ứng với 7 tuần thiền định đầu tiên sau khi Ngài thành đạo. Và cái điểm khiến mình xúc động nhất chính là điểm này. Ngài đã ở đây nhìn vào cây Bồ Đề suốt 1 tuần không chớp mắt chỉ để tri ân bóng mát đã che chở cho mình. Điều này làm mình ngẫm nghĩ rất là nhiều. Nếu đến cả một bậc hoàn toàn giác ngộ, dành cả tuần để cảm ơn một cái cây, thì lời cảm ơn mà mình nói mỗi ngày và thường xuyên thì đã đủ hay chưa? Mình thật sự là nghĩ tới vô vàn những cái người mà mình chưa kịp cảm ơn và chưa cảm ơn đủ. Và rất nhiều những cái khoảnh khắc mà mình đã thiếu đi sự biết ơn về những gì mình đang có. Và nếu như quý vị và các bạn đang xem được đến đoạn này thì em Khánh Vi muốn gửi lời cảm ơn từ tận đáy lòng. Nhờ mọi người ủng hộ mới có cơ hội được đi đây đi đó để mở mang. Và cũng cảm ơn rất nhiều những khó khăn, những thử thách đã giúp mình nhận ra được nhiều điều trong cuộc sống và đã uốn nắn mình trưởng thành hơn rất là nhiều. Nói ra những lời này thì mình biết là nghe sẽ có một chút hơi văn vẻ, thì dù sao thì mình cũng chỉ là một người trẻ chưa đủ trải nghiệm và cũng chưa trải nghiệm được bao nhiêu. Nhưng mà đây là những cái cảm xúc rất chân thật của mình lúc này, và mình cảm nhận được rất rõ ngay khoảnh khắc đứng tại Bồ Đề Đạo Tràng thì mình thật sự ngập tràn hạnh phúc. Mong tất cả ai xem video này cũng sẽ có những khoảnh khắc thật hạnh phúc và nở sen. Bây giờ thì Đại Bảo Tháp đã dần dần chuẩn bị tắt điện vì đã đến giờ đóng cửa rồi. Và ui, lại có đèn bật lên. Nhưng mà là đèn ở dưới ấy. Sáng ghê. Đây là chiếc thẻ mình cảm thấy rất là trân trọng. Với cái chiếc thẻ này được cấp của hội đồng quản lý của Bồ Đề Đạo Tràng thì mình có thể được đi vào mở cửa, được mang theo điện thoại. Nhờ có cái điều đấy mình sẽ được đi lại cái chuyến hành trình này và chia sẻ với mọi người. Và biết đâu đây cũng chính là một cái duyên lành rất là nhỏ bé xíu thôi mà mình có thể gieo, hay là mình có thể mang tới cho bất cứ một ai đó theo dõi video clip này. Ôi em bị mình rồi. Hả? Gì đã? Kriti House. Much for taking care of me. You were so nice. I really hope that I could come visit your house, but we don't have time. So no problem. I will come time. to Vietnam and meet you. Okay. Vì này còn chỗ này.